Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 12 giờ đêm, tôi bị bạn thân đánh thức. Trong bóng tối không thấy 5 ngón tay. Cô ta bịt miệng tôi. Tay cô ấy run quá. Rồi, đưa cho tôi chiếc điện thoại có chút ánh sáng. Nói đừng lên tiếng. Ngoài cửa có người. Hãy thử trong tủ. Tôi nhìn về phía cửa, qua kính mở trên cửa. Một bóng đen méo mó được chiếu lên. Người đàn ông đang tìm kiếm thứ gì đó trong phòng khách. Đây là phòng tiệc di động. Chúng tôi thuê cùng nhau. Phòng khách có người là bình thường, nhưng chúng tôi là chị em. Bên ngoài rõ ràng là đàn ông. Hắn là ai? Kẻ trộm đột nhập nhà? Hình như cũng không phải. Trong tay hắn có một cái gì đó giống như một cái liềm. Xem. Không chỉ có nước bắn tung tóe trên cửa, ngoài ra còn có tiếng cọ sát. Lúc này Lâm Bỉ làm ướt lưng tôi, bởi vì tôi ngửi thấy mùi máu. Tôi cứng ngắc không thể cử động. Run rẩy, tay đánh vài dòng chữ trên điện thoại. Đưa cho tôi. Tôi nhắn tin báo cảnh sát rồi. Chú cảnh sát sẽ đến ngay. Mất khoảng 30 phút. Hãy khóa cửa lại. Cách nói này rất đơn giản, nhưng vận hành rất khó. Bởi vì chủ nhà có một thói quen mà hầu hết mọi người đều có, treo chìa khóa cửa phòng ngủ trực tiếp trên khóa cửa. Muốn khóa cửa lại, phải mở cửa trước, tháo chìa khóa ra rồi đóng cửa lại, nhưng chắc chắn sẽ làm kinh động người ngoài kia, cho dù chúng tôi đưa tay phản ứng nhanh hơn nữa. Không nhanh bằng hắn giết chúng tôi. Lương Nghị run rẩy lặng lẽ xuống giường. Tôi giữ hắn lại, giữ giọng nói nghẹn ngào của mình, vuốt tay, bảo tôi đi với cô ta. Hai chúng tôi nắm chặt tay nhau, tay đầy trơn trượt dính. Tất cả đều là mồ hôi lo lắng. Chúng tôi đi chân trần một bước, hơi thở căng thẳng, sợ phát ra một âm thanh. Gần cửa, tôi giữ tường, cẩn thận qua cửa. May ra xem, một đôi mắt lật trắng mắt nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi lập tức máu từ lòng bàn chân lạnh đến đỉnh đầu. Tôi bịt miệng lại, giữ chặt tường để không hét lên. Đó là đôi mắt của một cô bé xinh đẹp khác. Toàn bộ đầu của cô ta bị cắt ra, treo trên xà cửa, máu chảy xuống cổ. Tôi không tự giác run lên, nhưng lại cắn chặt răng, không dám phát ra âm thanh. Tôi nắm chặt tay bạn thân, hít sâu vài hơi, lại nhìn về phía mặt tiền. Tôi cố gắng không nhìn thấy Tiểu Lệ bị treo cổ, nhìn thấy người đàn ông qua khe hở. Anh ấy cao, mặc áo mưa màu đen, quay lưng về phía tôi, đi lại trong phòng khách, lật tung khắp nơi, sau đó đi vào một phòng khác. Ngay bây giờ, tôi lập tức mở cửa, rút chìa khóa ra, sau đó đóng cửa và khóa lại. Vẫn không yên tâm, tôi canh cửa để bạn thân kéo ghế sofa lại đây. Mặc dù chúng tôi di chuyển nhanh, tôi vẫn nghe thấy người đàn ông đó tiếng động chạy ra khỏi phòng. Nhanh lên! Tôi hét lên với bạn thân. Một tiếng nổ lớn, đầu của người đó hình như đập vào cửa. Tôi vội vàng quay lại, và người bạn thân nhất của tôi đặt ghế sofa vào cửa. Tôi lo lắng nhìn tay nắm cửa không ngừng lắc lư. Mồ hôi lạnh từ từ tuột khỏi đầu. Bên ngoài im lặng, cho đến khi một giọng nói quen thuộc vang lên. Từ từ, phải bạn không? Tôi đứng yên tại chỗ, không dám tin, nhìn vào cửa. Giọng nói này giống như bạn trai của tôi. Tại sao anh ta lại ở đây? Tiểu Lệ là hắn giết sao? Sao hắn lại làm thế? Anh ấy rõ ràng là một người rất dịu dàng và xinh đẹp. Bên trong có hiểu lầm gì không? Tôi vừa định hỏi, bạn thân bên cạnh túm lấy tôi, lắc đầu với tôi, dùng miệng cầu xin tôi nói không. Bị anh ta kéo. Trái tim háo hức của tôi nhanh chóng bình tĩnh lại. Bây giờ không phải lúc chất vấn. Ngoài ra tôi cũng không thể xác định người bên ngoài có phải là anh Triển không. Tôi khẩn trương vểnh tai nghe động tĩnh bên ngoài. Nếu tôi bốc đồng, cái giá phải trả sẽ là 2 mạng người. Lúc này, Triển hỏi tôi với giọng điệu nghiêm túc. Từ từ, bạn có thấy Lâm Bỉ không? Có biết hắn đang ở đâu không? Lâm Bỉ, tôi quay đầu lại, nghi ngờ, nhìn bạn thân. Hắn cúi đầu, mắt trắng trong bóng tối nhìn không rõ thần sắc. Thấy tôi không trả lời, anh Triển lo lắng tiếp tục nói. Từ từ, nghe tôi này. Nếu Lâm Bỉ tìm bạn, đừng cho cô ta biết vị trí của bạn. Báo cảnh sát ngay. Báo cảnh sát? Tôi vô thức hỏi. Hắn là một tên giết người hàng loạt.
đang bị cảnh sát truy nã. Tôi quay đầu cứng ngắc, nhìn Lâm Bỉ trong bóng tối. Lâm Bỉ là bạn của tôi hơn 10 năm, nhỏ hơn tôi. Từ hồi trung học cơ sở đã thích theo sau mông tôi, cứ kêu chị gái. Hắn có gì tốt? Người đầu tiên nghĩ đến là tôi. Lâm Bỉ cắn môi, nước mắt lắc đầu với tôi. Sau đó vội vàng lấy điện thoại ra đánh máy đưa cho tôi. Tôi không có. Anh ấy đang nói dối bạn. Quá căng thẳng. Tôi toát mồ hôi lạnh. Lúc này não bộ đã không thể hoạt động được. Nhưng tôi thiên về những gì Lâm Bỉ nói hơn. Tôi nhớ đôi mắt không nhắm mắt của Tiểu Lệ. Lời nói của anh Triển căn bản không tin được. Thấy tôi không có âm thanh, anh Triển căng thẳng vỗ cửa. Cô ấy có ở bên cạnh bạn không? Đừng tin hắn. Tay nắm cửa lắc điên cuồng. Tất cả bạn bè của bạn đều bị hắn giết chết. Mở cửa ra. Hắn lại mạnh mẽ đạp lên cửa, đá cửa hơi gấp. Tôi hoảng sợ lùi lại. Chân vốn đã run rẩy mềm nhũn ngã xuống đất. Tôi đang chuẩn bị đứng dậy. Ánh sáng quét qua gầm giường, một con dao dính máu dưới ánh trăng, phát ra ánh sáng lạnh lẽo. Chuyện gì vậy? Sao dưới gầm giường lại có dao? Lâm Bỉ nhìn theo ánh mắt của tôi. Hai đôi mắt đen nhấp nháy, nhìn tôi không chớp mắt. Tôi không dám động đậy. Lâm Bỉ nghiêng đầu, trở lại trạng thái bình thường. Như thể vừa rồi đó là ảo giác của tôi. Hai mắt đỏ lên vì khóc. Tội nghiệp nói với tôi. Từ từ, con dao đó là của tôi, nhưng trên đó viết không phải của người khác, là của riêng tôi. Hắn giơ cánh tay lên. Phía sau cánh tay của cô ấy có mấy vết thương khác nhau, trông giống như dấu vết tự gây thương tích. Tôi ngạc nhiên hỏi, Lâm Bỉ sao bạn có thể như vậy? Tư là anh Triển. Thực ra, trước khi bạn hẹn hò với anh ta, tôi đã từng hẹn hò với anh Triển một thời gian rồi. Hắn không chỉ đánh tôi, còn thích dùng sức để ngược đãi tôi. Hơn nữa còn chụp lại không đứng đắn đó, video đe dọa tôi. Video thậm chí còn tồn tại đến bây giờ. Hắn luôn đe dọa tôi, không chỉ muốn tôi tiếp tục quan hệ với anh ta, và phải giúp anh ta giữ bí mật. Tôi sợ. Tôi không dám nói với các bạn. Nghe được. Trong lòng lâu không thể bình tĩnh. Tôi không ngờ bạn trai thường ngày bên trong trang nghiêm sẽ là loại cặn bã này. Thật kinh tởm. Không ngờ tôi lại yêu một tên súc sinh như vậy. Tôi đau lòng kéo Lâm Bỉ trong vòng tay. Bình tĩnh. Nhút nhát như hắn, đối phó với chuyện này thực sự khó. Cuộc trò chuyện vừa rồi giữa hai chúng tôi không hề hạ giọng. Anh Triển ngoài cửa nghe thấy chúng tôi nói chuyện. Cửa đang mở. La lên trời ơi. Tư, đừng tin cô ta. Hắn là một kẻ sát nhân, diễn xuất giỏi nhất. Những vết sẹo đó chỉ là dấu ấn cá nhân của cô ấy. Mỗi một sinh mạng hắn giết, hắn sẽ tự đâm mình một nhát dao. Là cảm giác nghi lễ trong lòng biến thái của hắn. Trước đây cô ta thường giết động vật nhỏ. Tôi đã ở với cô ấy, nhưng tôi tuyệt đối không có phải cô ta đã làm những gì cô ta nói. Tôi thật sự không chịu được tính cách này của cô ta, cho nên tách khỏi hắn. Giờ vì tôi đã yêu bạn, vì vậy bây giờ hắn đã biến các bạn thành mục tiêu săn bắn rồi. Bạn phải tin tôi. Tránh xa cô ta ra. Đầu ngừa quá. Phải phát triển não bộ. Nhiều nghi ngờ hơn, không thể giải thích được xuất hiện ở đây. Trong lòng tôi càng tin vào Lâm Bỉ. Tôi bình tĩnh nói với ngoài cửa, anh Triển, tôi không ngờ bạn là một tên cặn bã thực sự như vậy. Tôi sẽ không tin những gì bạn nói nữa. Chúng tôi đã báo cảnh sát. Cảnh sát sẽ tới ngay. Đủ cho hai người rồi. Tôi hy vọng bạn không mắc sai lầm nữa. Động tác đập cửa của anh Triển dừng lại. Tôi nghe thấy tiếng cười lạnh lùng của anh ấy. Báo động. Bạn nghĩ bạn có thể đợi đến khi cảnh sát đến đây sao? Tư. Trái tim tôi lạnh một nửa. Khó thở. Anh Triển, Tiểu Lệ không liên quan gì đến bạn và tôi cả. Sao bạn lại giết hắn? Họ nói không phải tôi. Ra ngoài đi. Bạn phải tin tôi. Tránh xa. Tôi tê liệt lắng nghe lời giải thích của anh ta, không tin một lời nào.
lặng lẽ chờ cảnh sát đến cứu chúng tôi. Bên ngoài cửa, đập cửa. Đã đặt ghế sofa dựa vào cửa. Mở ra một chút. Trái tim chúng tôi run lên. Chị Từ Từ, nghe tôi này. Hắn là một tên biến thái. Hắn rất thích thú khi giết hại con mồi. Bạn chính là mục tiêu hắn chọn lần này. Chúng ta chị em nhiều năm như vậy. Làm sao tôi có thể làm hại bạn? Tôi có một kế hoạch. Vì mục tiêu của anh ấy là bạn. Lát nữa bạn tiếp tục giả vờ sợ hãi. Thừa nhận với anh ấy. Chờ anh ta thả lỏng cảnh giác xong trực tiếp mở cửa. Tôi đã dùng con dao đó để trốn sau lưng bạn. Tranh thủ hắn không chú ý. Chúng ta cùng nhau giết hắn. Được chứ, ngay cả khi anh ta chết, chúng ta chỉ tự bảo vệ mình. Và đó là tay tôi. Sẽ không làm phiền bạn đâu. Lâm Bỉ lời nói thành khẩn nhìn tôi. Nước mắt trong mắt. Tôi hoàn toàn bị lừa, rồi. Được, tôi đi đến bên cửa nói to với anh Triển. Cứu tôi. Anh Triển, tôi trách nhầm bạn rồi. Lâm Bỉ, hắn thật sự muốn giết tôi. Từ từ, mở cửa đi. Nhanh nào. Lâm Bỉ lấy con dao và trốn sau lưng tôi. Tôi giả vờ bối rối, lập tức mở cửa. Cuối cùng bạn cũng mở cửa. Tệ thật. Lâm Bỉ, đi nào. Không ngờ. Lâm Bỉ không làm theo kế hoạch. Hắn đẩy tôi đến sau. Cơ thể tôi đè lên người anh Triển. Lâm Bỉ vứt con dao đi. Hắn đã bỏ chạy. Hắn vừa chạy vừa khóc nói. Xin lỗi, Từ Từ. Xin lỗi. Tôi thật sự không có dũng khí đối kháng với anh Triển. Sức mạnh của chúng ta chênh lệch quá lớn. Xin lỗi, tôi ra ngoài tìm người cứu bạn. Cố lên. Lòng tôi như rơi vào hang băng. Không nghĩ tới bên cạnh đều là một đám tiểu nhân. Tôi phản ứng dữ dội, rút con dao nhỏ kia đâm vào người anh Triển. Hắn không mất khả năng hành động. Hắn rút lưỡi hái trên tay, sau đó bắn vào cơ thể tôi và rút nó ra. Ba người bạn gái của chúng tôi và nhóm của chúng tôi đến nhà hàng để chơi. Không ngờ buổi tối lúc nghỉ ngơi, bạn trai biến thái của bạn thân xông vào, giết hết. Chỉ có tôi trốn thoát. Chuyện xảy ra là như vậy. Tôi thực sự sợ hãi. Tôi không có cách nào. Để cứu mạng, tôi chỉ có thể bỏ lại người bạn tốt của mình. Tôi biết điều này thật ích kỷ, nhưng tôi cũng không muốn chết. Báo cáo đường phố ngày 18 tháng 12. Rắc rối, một quán bar ở ngoại ô thành phố. Có người vào nhà. Kiểm tra hiện trường phát hiện có 3 thi thể. 2 nữ một nam. Một trong những thi thể nữ vô tình tách ra. Thi thể một phụ nữ. Ngoài ra còn có một thi thể nam bị tấn công trực tiếp vào vị trí quan trọng, sốc xuất huyết. Thưa cô hãy đi với chúng tôi. Mối quan hệ của bạn với 3 nạn nhân là gì? Chẳng lẽ là bạn trai cũ của tôi? Chính là hắn là một tên biến thái. Khi tôi ở với anh ấy, thường bị hắn đấm đá. Sau khi tôi chia tay với anh ấy, không biết tại sao, hắn đang ở với bạn thân của tôi, Từ Từ. Bạn thân nhất của tôi là một cô gái giàu có gia đình khá hài hước. Tôi không muốn cô ta bị bạn trai cũ giết. Tôi vốn muốn nhân cơ hội này để đi chơi. Nói với bạn thân của tôi, người đàn ông này là một người đàn ông tồi tệ. Không ngờ lại xảy ra chuyện như vậy. Ý bạn là bởi vì bạn trai cũ của bạn biết mục đích của bạn, cho nên đến đây giết người diệt khẩu sao? Vâng, thưa ngài, hắn sợ tôi sẽ vạch trần thân phận của hắn, nên muốn giết hết chúng tôi. Vậy tại sao hung thủ lại chết tại hiện trường? Bởi vì tôi có thói quen tự hại mình. Có một con dao trong phòng. Người bạn thân nhất của tôi đâm tên sát nhân bằng con dao đó, chết cùng hắn. Bạn vẫn nói dối à? Trung sĩ, ý bạn là sao? Để tôi nói về quân đội mới. Kẻ giết người không phải là bạn trai cũ của bạn, là bạn. Đầu tiên bạn giết 2 người bạn thân nhất của mình, sau đó gọi điện thoại lừa bạn trai cũ của bạn đến đây và cũng giết hắn. Sau đó đưa tất cả bằng chứng cho bạn trai cũ của bạn để thoát ra. Chúng tôi có một video từ hiện trường. Bên trong rõ ràng ghi lại toàn bộ quá trình giết người của bạn. Làm thế nào video có thể? Rõ ràng là tôi. Rõ ràng bạn đã phá hủy tất cả camera giám sát phải không? Tại sao vẫn còn video?
Bạn không ngờ rằng chủ nhà của bữa tiệc, anh ấy đang ở trong mọi phòng của bữa tiệc. Ngoài ra còn có sảnh đợi bao gồm nhà vệ sinh. Tất cả đều được trang bị camera lộ kim để theo dõi khách hàng. Hắn vì xảy ra án mạng, làm sợ, cho nên chủ động tìm chúng tôi cung cấp video. Tất nhiên, anh ta cũng bị bắt theo luật. Ha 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 ha. Quả nhiên đàn ông các bạn không có một thứ tốt. Lẽ ra tôi nên giết tất cả các người. Tôi đã giết hắn. Sao vậy? Bọn khốn kiếp này là đáng chết. Vậy động cơ của bạn là gì? Nói thật đi. Anh Triển và Tư Tư ở cùng nhau vốn là ý tưởng của tôi. Tôi sẽ kết hợp anh Triển và Tư Tư. Hãy để anh Triển từ người bạn gái giàu có Tư Tư lừa tiền. Không ngờ sau khi tên khốn này thành công, không một xu nào. Thậm chí còn muốn vứt bỏ tôi. Tôi không cam lòng. Tại sao người tôi thích lại phản bội tôi? Tại sao bạn thân của tôi có mọi thứ tôi muốn. Không phải là cô ta đầu thai, có một người cha giàu có, cho nên bọn họ đều đáng chết. Còn người chết khác, Tiểu Lệ, hắn không liên quan gì đến các bạn. Tại sao bạn lại giết hắn một cách tàn nhẫn như vậy? Hắn mới là người đáng chết nhất. Hắn đã lừa dối tôi với anh Triển từ lâu rồi. Tôi đã chịu đựng họ lâu rồi. Chỉ đơn giản là lần này cùng nhau giải quyết hắn. Hắn không phải thích quyến rũ người sao? Hãy để hắn xuống địa ngục.